phải không cái sao đậu nó kém lắm. Cho nên giờ lột ăn được chút rồi. Nó làm sao tập sau còn 7 giờ cái bà giao bệnh này là sau 7 giờ rồi. Bây giờ quên nó hàng này. Đồ miếng đấy, đồ miếng đấy. Plejer at sige til mig, at man bare vil have en sko. Så er det meget sjovere at være med. Så får vi en gruppeoplevelse. You're in the great cave, bro. Oh, there you go. Way down there. You're way down there.
Đứng vào đấy. Đứa chân thấy nó cầm chân đấy. Đây này. Hơi cao tí. Cao tí jungle. Lên trường Nam Giang. You coming to join us one? Còn cái áo pháo mới đến đó. Oh, I see. No wonder. Bye bye. Bye now. All right. Today we are heading to the Phong Nha Cave, about 1.2 kilometers. Let's start go this way. Đi ra sống đó chị. Then you know, like this cave opened for public since 1991, about 32 years already. At the first time they used the color yellow, green, purple. Down, the mini road will be passing. cả đêm mong gần thêm để cùng nhau uống cà
nhau đến rồi hai ta quên luôn mất đường về.